Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu máy bay mà mình tìm thấy ở trong tủ quần áo. Và mình video trước á, các bạn thấy mình giới thiệu tất cả đồ chơi, cái hộp tiết kiệm và cái mặt lạ. Nhưng mà mình chưa tìm thấy cái này, bây giờ mình mới tìm thấy nên mình sẽ giới thiệu. Và mình sẽ giới thiệu kỹ hơn. Trước mặt là màu đen, còn nó là màu hồng chấm xanh. Đuôi có thể tháo ra, đầu cũng cánh cũng thế thì phải. Đúng rồi, có thể cử động được đó nha các bạn. Bây giờ mình sẽ chơi thử cho các bạn xem nhá. Các bạn ơi, giờ mình sẽ bắt đầu chơi thôi. Đây, giờ chúng ta cũng bắt đầu nhé. Đó, nó có thể bay được. Yeah. Và máy bay rất là tiện dụng, nhưng mà nó bị hỏng thì chẳng có bị sao hết. Yeah. Giờ mình sẽ đóng một clip nhá. Các bạn đang xem clip. Thôi mình đi mua máy bay thôi. Máy bay này dễ thương à. Mình đã mua về nữa. Không biết nó chơi là sao. Ô, nó bị hỏng rồi. Nó bị hỏng rồi. Mình làm sao đây? Mình không biết làm sao ấy. Ai biết à? Mình có cái nó đã sửa lại được rồi. Các bạn ơi, nó đã sửa lại được rồi. Thế là máy bay này rất chuyên dụng. Dù nó bị tháo ra nhưng mà nó bẻ gãy sợ và các bạn cũng thấy rất là sợ hãi rồi đúng không? Mình cũng thấy sợ quá trời luôn á. Lần đầu tiên mình thấy cái này máy bay tháo ra được luôn, lắp lại lần đầu tiên mình thấy. Và video của mình đến kết thúc rồi. Nếu các bạn thích video cho mình một like, đừng quên đăng ký kênh để bạn nhé. Bye bye.